Vietnam and the European Union officially ended negotiation for free trade agreement. Đà Lạt city to develop flower industry. Hello, it's good to see you again on another episode of Beast Line brought to you by VTV International. You're with me, Linh Hương. As usual, we start our show with several highlights in the economic scene from the past week. Prime Minister Nguyễn Tấn Dũng on Wednesday evening witnessed the signing ceremony that marked the conclusion of negotiations on the EU-Vietnam Free Trade Agreement in Brussels. The signatories included a European Commissioner for Trade, Cecilia Malmström, and Vietnamese Minister of Industry and Trade, Vũ Huy Hoàng. The two sides reached the free trade agreement after more than 2 years of negotiations. The EU-Vietnam Free Trade Agreement, or the EVFTA, will lift 99% of all tariff barriers, with remaining enjoying preferential rates. The EVFTA will also open the door for European businesses to make further inroads into the Vietnamese market. The trade pact covers various fields, from goods, services, and investment to government procurement. The EVFTA is the first trade deal that the EU has signed with a developing country. The EU is one of Vietnam's two biggest export markets. Bilateral trade turnover between the EU and Vietnam had risen from nearly $18 billion in 2010 to nearly $37 billion last year. For the first 6 months of this year, this figure has reached nearly $19.5 billion, a rise of 11% as compared to the same period last year. Technical and legal procedures are being completed to submit the EVFTA to the European Parliament, with the pact expected to take effect in late 2017 or early 2018. The annual Vietnam Business Forum 2015 on enhancing enterprise competitiveness for global integration was held on Tuesday morning in Hanoi. Deputy Prime Minister Vũ Văn Ninh and related ministry and agencies attended the forum. Addressing the event, Chairman of Vietnam's Chamber of Commerce and Industry, or VCCI, Vũ Tiến Lộc, said that the government has made some progress in reforming administrative procedures to improve the business environment, but there remains a lot to do. Participants also expressed great concerns about the vague role of the private sector in the economy compared to FDI or public sector. They urged the government to further develop support policies for private businesses. At the event, businesses also raised questions about the implementation of the newly issued Law on Investment and Law on Enterprises. South Korean news agency Yonhap has reported that the country's National Assembly approved the free trade agreement with Vietnam on Monday, together with the free trade agreements with New Zealand and China. According to the South Korea-Vietnam FTA, which was signed back in May, Vietnam will remove import duties on 89.9% of all products from South Korea over a 15-year period following its implementation. The Korean will offer reciprocal tariff reductions on 95.4% of all products imported from Vietnam. To mark the 25th anniversary of Vietnam-Brazil diplomatic ties, a conference themed Vietnam-Brazil relationship, potential and opportunities was held in Hanoi on Monday to provide a platform for discussions on ways to promote trade and investment between the two countries. Participants reviewed the outcomes of bilateral cooperation in recent years, especially in economics, trade and investment. Two-way trade between Vietnam and Brazil hit $3.18 billion last year from $47 million in 2003. Brazilian ambassador to Vietnam Marco Brandão touched upon business opportunities in aviation, agriculture, energy and transport, among others. Vietnam's economy has weathered the recent turbulence in the external environment fairly well, says the World Bank's Taking Stock report released on Wednesday, with the GDP growth expected to come in at 6.5% this year. The performance is underpinned by further recovery in domestic demand, in turn reflecting robust private consumption and investment growth. On the external front, Vietnam's export performance remains strong, with total export turnover increasing by 9.2% from the same period last year. According to Taking Stock, the medium-term outlook for Vietnam remains positive, with growth projected to strengthen and inflation expected to remain low.
However, slow structural reform progress poses risks to medium-term growth prospects, while delays in implementing fiscal consolidation could undermine debt sustainability. Foreign direct investment has reached an estimated $13 billion over the first 11 months of this year, an 18% year-on-year rise. According to the General Statistics Office of Vietnam, 1,855 FDI projects were licensed as of November 20th, with total registered capital of $13.5 billion. This indicates an increase of 30% in number and 1.1% increase in terms of capital. Generally, total registered capital of newly and additionally registered projects reached more than $20 billion, a 16.7% increase compared to the period last year. Those are what have made headlines in the economic scene from the past week. Up next, we'll talk about Đà Lạt City's prospect for flower export in our crosstalk. With its cool climate all year round, Đà Lạt City is well known as a flower cultivation hub in Vietnam. The annual total production output of the region is 4.5 billion stems of flowers. However, only 10% is qualified for export. To understand more about the current challenges in the flower production in Đà Lạt and the city's solutions to the issue, our VTV reporter Thùy Linh has sat down with Mr. Nguyễn Đình Sơn, chairman of the Đà Lạt Flower Association. Let's now join us in our following crosstalk to discuss the current issues and future prospect of Đà Lad's flower industry. Đà Lạt is one of the largest flower hubs in Vietnam. The city has more than 4,500 hectares of flowers planted in greenhouses. The annual output is over 4.5 billion stems. Products qualified for export accounts for only about 10%. However, this 10% is mostly from foreign-owned companies such as Đà Lạt Hass Farm and Apollo. Farmers and domestic enterprises are facing challenges in exporting flowers due to difficult technical requirements and high standard of the foreign markets. 1 hectare of flower cultivation generates income from $37,000 to $55,000, 50% higher than the traditional method. The export market for flower production in Đà Lạt is very promising. Xin chào ông, rất cảm ơn ông đã tham gia chương trình. Những cái thách thức hoặc là khó khăn trong cái sản xuất hoa sử dụng công nghệ cao là gì ạ? Hiện nay là cái thách thức lớn nhất đó là cái sự đồng bộ trong cái cơ sở hạ tầng cũng như là kỹ thuật. Hiện nay thì đối với ở Đà Lạt thì cái sản phẩm chúng ta tập trung vào những cái doanh nghiệp lớn có đầu tư bài bản thì họ có thể xuất khẩu được. Nhưng đối với những cái hộ manh mún và nhỏ lẻ, cái tỷ lệ mà xuất khẩu nó chưa được mong muốn. Trong cái khó khăn hiện nay thì đặc biệt đó là cái công nghệ về giống và cái kỹ năng xử lý sau thu hoạch thì chúng ta hoàn toàn thiếu. Vậy tại sao cái thị trường lai tạo giống ở Việt Nam nó lại ít như vậy ạ? Thật ra thì để mà tạo được một giống mới là không phải đơn giản. Chúng ta phải hiểu biết rằng cái giống đó nó có thể gia nhập được cái thị trường hay không. Chính cái mà nó gia nhập thị trường chính là yếu tố thành công. Bởi vì cái sản phẩm chúng ta lai tạo không thể nào chúng ta khép kín rồi chúng ta để đó trưng bày, mà chúng ta phải thương mại hóa nó lên. Và chính cái thương mại hóa là cái cơ sở có kinh phí để nuôi tiếp cho cái doanh nghiệp để mà họ phát triển lai tạo những nguồn giống khác. Thì đây là một cái mà rất khó khăn. Đặc biệt trước đây thì các cơ quan ban ngành nhà nước cũng đã vào cuộc để mà nghiên cứu những cái nguồn giống này. Nhưng cái nhược điểm của các cơ quan nhà nước là họ không hiểu về thị trường. Thì buộc lòng thì những cái năm gần đây thì các doanh nghiệp tư nhân bắt đầu tham gia vào thị trường này và họ đã có những cái bước đi chuyên nghiệp hơn, cơ bản hơn, họ hiểu rõ thị trường hơn và từ đó họ có thể thiết lập một cái quy trình nhân giống như thế nào nhanh nhất và phù hợp nhất, và đồng thời có thể là cái kỹ thuật lai tạo họ cần phải có sự là học hỏi và hỗ trợ từ các doanh nghiệp nước ngoài nữa. Những thuận lợi hay là khó khăn ở trong cái lĩnh vực nghiên cứu giống tại địa phương là gì ạ?
chúng ta thì có rất nhiều các cái viện, các cái trường đại học nghiên cứu về lai tạo giống. Đặc biệt trong đó cái khối tư nhân thì hiện nay chúng ta cũng đã có mấp mé một vài doanh nghiệp đặt vấn đề đầu tư vào cái việc mà lai tạo và nhân giống. Tuy nhiên đây là một cái thị trường mà nó rất khó khăn, đặc biệt trong đó là công tác về nhân sự, và thứ hai là cái nguồn giống gốc bố mẹ. Thì ở các nước tiên tiến thì hàng năm họ lai tạo ra hơn khoảng rất nhiều các cái loại giống khác nhau, nhưng mà để thương mại hóa cho một sản phẩm thì họ chỉ được một vài giống thôi. Nhưng đối với Việt Nam chúng ta thì các giống lai tạo ở các viện nghiên cứu thì đếm trên đầu ngón tay, và những cái giống đó thì chúng ta không có thể thương mại hóa được. Vậy thì ở trong Việt Nam thì theo tôi nhận định là nên tập trung các cái dự án cho các cái lĩnh vực tư nhân, họ có thể đầu tư một cách chuyên nghiệp hơn và họ đầu tư bài bản hơn. Từ cái cơ sở đó họ có thể kết hợp với các cái doanh nghiệp nước ngoài để họ làm thế nào lai tạo những cái bước cơ bản đầu tiên với nguồn gốc giống bố mẹ tại địa phương. Từ đó chúng ta tìm kiếm những cái sản phẩm mà nó phù hợp với thị trường quốc tế, và tiếp theo chúng ta có thể là phối hợp với các cái doanh nghiệp ở nước ngoài để đưa ra những cái sản phẩm mà có thể thương mại hóa với giá trị cao. Thì đây là một bước đi mà tôi nghĩ có cái sự chung tay giữa nhà nước, hiệp hội doanh nghiệp và các cái doanh nghiệp địa phương. Hiện tại thì ở Đà Lạt đã có những doanh nghiệp địa phương nào đã bắt đầu manh nha để thử việc nghiên cứu giống này chưa ạ? Hiện nay thì ở Đà Lạt thì có một vài cái doanh nghiệp tư nhân họ cũng đã nghiên cứu và cố gắng lai tạo, đặc biệt trong cái lĩnh vực về nhân giống công nghệ sinh học là in vitro, thì họ đã tìm hiểu và các cái quy trình lai tạo, trong đó các cái nguồn gốc giống như lan hồ điệp, rồi các cái nguồn giống gốc về giống hoa cúc. Thì hiện tại thì có trung tâm nghiên cứu hạt nhân của Đà Lạt cũng đã nghiên cứu thành công một số các cái nguồn giống khác, và hiện nay thì có thêm một cơ sở nhà nước là trung tâm giống hoa và khoai tây, và các cái đơn vị nuôi cấy mô thì như công ty Rừng Hoa và một số công ty khác cũng đã nghiên cứu một cái số cái giống hoa đồng tiền và cái giống hoa limonium, là những cái manh nha để mà tạo nên cái thị trường lai tạo giống tại Việt Nam. Known as one of the leading companies in applying high technology in producing flowers, however, Rừng Hoa Biotech Joint Stock Company chose not to focus on exporting cut flowers. The company rather focuses on exporting seedlings because the technical and legal requirement is much easier. With a lab of 4,000 square meters, each year the company produces 24 million seedlings under the in vitro technology. Exports of cut flowers are more difficult due to the requirement of seed licenses from breeders. Importing countries with high requirements such as Japan or the US always asks for seed license documents to make sure the flowers are being legally produced. Hiện nay giống hoa của Đà Lạt đa số nhập giống của Hà Lan mà không có bản quyền. Là có một số như công ty Farm thì mới có bản quyền thôi. Vấn đề bản quyền giống, vấn đề nghiên cứu giống là một cái thách thức lớn đối với cả người trồng hoa Đà Lạt. Vậy thì theo ông thì giải pháp cho vấn đề này là gì ạ? Hiện nay cái bản quyền giống là một trong những cái thách thức lớn đối với những nhà xuất khẩu. Hiện nay các cái nhà sản xuất giống họ đã có một cái bản quyền đăng ký với cái tổ chức UBOP của quốc tế, và Việt Nam chúng ta là một trong những cái thành viên của UBOP từ năm 2007. Đối với những cái sản phẩm xuất khẩu thì họ kiểm soát cái bản quyền về giống rất gắt gao. Thì đối với Việt Nam và thị trường của Đà Lạt, Lâm Đồng đó, thì chúng tôi cũng đã tìm hiểu và thảo luận với các nhà sản xuất giống làm thế nào tháo gỡ những cái khó khăn này. Thì trước mắt thì những nhà sản xuất giống họ thương lượng với các cái nhà nhập khẩu từ nước ngoài để có thể là đưa ra một cái mức phí bản quyền tốt nhất và hợp lý nhất cho nông dân và nhà sản xuất tại Đà Lạt, để làm thế nào có thể tạo cái bước đột phá xuất khẩu được các cái giống hoa và sản phẩm hoa qua thị trường nước ngoài với cái chi phí thấp nhất, để giúp cho họ có thể cạnh tranh
Và giai đoạn 2 thì tiến tới họ sẽ đăng ký bảo hộ những cái nguồn giống hoa mà họ có thể khai thác tại thị trường Việt Nam. Theo ông thì cái mức phí cho bản quyền giống là khoảng bao nhiêu thì là phù hợp ạ? Thì hiện nay đối với quốc tế thì cái phí bản quyền rất cao. Thì bởi vì cái thu nhập và cái sản phẩm tiêu thụ tại cái thị trường nước ngoài nó đạt doanh số rất cao. Thành thử đối với Việt Nam chúng ta thì thông qua các cái hộ nông dân và các cái cơ sở sản xuất thì chúng tôi có trao đổi thì cái mức phí cho một cành hoa đối với cây cúc thì có thể đạt từ 50 đến 100 đồng, thì có thể là những nhà sản xuất họ có thể chấp nhận được. Tuy nhiên cái phí này ở nước ngoài có thể lên đến 1.000 đồng một cành. Nếu mà chúng ta áp dụng cái mức phí quốc tế vào hiện nay thì chúng ta rất khó mà cạnh tranh với cái thị trường hiện tại ở nước ngoài. Thành nữa là chúng tôi cũng đang thảo luận và tiến tới các cái giải pháp làm thế nào giúp cho người nông dân tiếp cận được cái mức phí thấp nhất. Người tiêu dùng thì là trong nước hay là quốc tế hay là như thế nào ạ? Thị phần thị trường của chúng ta? Thị phần chúng ta là 90% là trong nước và 10% là nước ngoài. Nhưng chúng ta hướng đến gì? Hướng đến những cái sản phẩm mà có thể là đáp ứng được nhu cầu của trong nước và ngoài nước. Tại vì bản chất cái hoa nó là lĩnh vực thời trang. Và một cái giống hoa thì không thể nào tồn tại mãi mãi, mà nó có thể thay đổi theo thời gian, theo nhu cầu của khách hàng. Chính vì vậy mà cái việc lai tạo giống nó cũng phải theo cái nhu cầu của thời gian. Ở thị trường ngoài nước thì đòi hỏi những cái hoa chất lượng cao và lại là số lượng lớn trong thời gian ngắn. Trong khi đó thì ở địa phương của chúng ta thì sản xuất còn manh mún. Vậy thì ông có đồng ý với cả cái ý kiến trên không ạ? Đối với Đà Lạt, Lâm Đồng thì bất cập hiện nay là cái sản lượng trong nước càng ngày càng tăng. Bản thân cái giá mà nội địa chúng ta càng ngày càng thấp. Chính vì vậy cái con đường xuất khẩu là một cái con đường mở để mà có thể nâng cao cái hiệu quả kinh tế trong cái việc trồng hoa. Trước cái cấp thiết đó thì chúng ta cũng không thể nóng vội để mà có thể đưa một cái sản phẩm thể xuất khẩu được liền ra cái thị trường nước ngoài, mà chúng ta phải có sự đồng bộ giữa cơ quan nhà nước, các cơ quan, các nhà khoa học, các doanh nghiệp, làm thế nào chung tay lại xây dựng một cái lộ trình mà nó hợp lý nhất. Với cái vai trò của hiệp hội là cái người nắm bắt nhanh nhất những cái nhu cầu đó và những cái tiêu chí đó, thành thử là hiệp hội cũng sẽ làm thế nào tìm kiếm những cái cơ hội để giúp cho các cái doanh nghiệp làm thế nào tháo gỡ những cái khó khăn đó và giúp họ vượt qua trong cái điều kiện mà hiện nay. Theo ông thì vai trò của hiệp hội hiện tại thì đã phát huy hết được cái tính chất cũng như là khả năng của mình chưa ạ? Cái hoạt động của hiệp hội thì nó chỉ đáp ứng được một phần nhỏ cái nhu cầu của các nhà sản xuất thôi. Thì chúng tôi cũng đã đưa ra nhiều cái chương trình hành động, đặc biệt trong đó là làm thế nào đối thoại với cơ quan nhà nước, cởi mở các cơ chế chính sách giúp cho cái nhà sản xuất họ có thể là thuận lợi hơn. Thứ hai là thông qua cái thị trường quốc tế, chúng tôi tiếp cận với các cái tổ chức quốc tế cũng như là các cơ quan doanh nghiệp nước ngoài, làm thế nào để tạo cái cầu nối giữa doanh nghiệp trong nước và nước ngoài có thể là gặp gỡ trực tiếp nhau. Ông cũng vừa nhắc đến là vai trò của hiệp hội trong việc đưa ra các khuyến nghị giúp cho nhà nước đưa ra những chính sách hiệu quả hơn, gần hơn với đời sống. Vậy thì những khuyến nghị của ông đối cho nhà nước là gì ạ? Chúng tôi có rất nhiều cái cuộc thảo luận với cơ quan chính sách nhà nước, đặc biệt trong đó là cái cơ chế về thuế. Hiện nay thì chúng ta đang vướng rất nhiều về cái lĩnh vực thuế nhập khẩu đối với các cái thiết bị nhà kính cũng như trang thiết bị vật tư nông nghiệp với cái mức thuế khoảng từ 15 đến 25% và về thuế VAT thì 10%. Thì đây là một cái mức thuế quá cao đối với các cái nhà đầu tư. Thì nếu chúng ta đầu tư một cái nhà kính thì nhà đầu tư phải mất gần 35% để mà đóng thuế cho nhà nước trước khi họ có cái farm để mà họ đưa vào sản xuất. Đà Lạt Has Farm is a 100% foreign invested industrial flower village. Entering Vietnam in 1995, Đà Lạt Has Farm has become the biggest foreign-owned company to meet the high export standards expected by the European market. Most of the technology we import because it's not yet made in Vietnam. If you look at greenhouses, we are importing from Europe. If you look at climate computers, we are importing from Europe. Not because we want to import, because import is a headache, but because we cannot buy it in Vietnam. There was a kind of favorable policy for the government that you can import high-tech products, you can import tax-free, which is very important.
Since October 2015, Vietnamese Prime Minister approved a number of specific support policies for high-tech agricultural development in Đà Lạt and Lâm Đồng province. Investors in high-tech agriculture in Đà Lạt can enjoy tax exemption of imported high-tech facilities such as greenhouses that are not available in Vietnam. Hiện tại thì chúng ta đã tự sản xuất được nhà kính ạ. Dạ vâng. Thế thì tại sao chúng ta lại phải nhập ở nước ngoài ạ? Hiện nay đối với chúng ta thì một số cái nhà kính ở trong nước thì nó chưa đáp ứng được các cái tiêu chuẩn mà độ bền vững cũng như là cách ly môi trường. Chúng ta thấy hầu hết 4.500 hectare của tại Đà Lạt đó thì hết 90% là các cái sản phẩm làm bằng tre, nứa và các cái bằng sắt đen. Thì những cái nhà kính này họ có thể sử dụng từ 4 đến 5 năm. Tuy nhiên qua một vài trận mưa đá hoặc là trận bão thì các cái nhà kính này thì nó sẽ không còn sử dụng nữa. Và đối với các cái nhà kính mà được nhập khẩu từ nước ngoài thì cái giá thành họ tương đối là không cao lắm, nhưng họ có thể sử dụng trên 20 năm. Và cái môi trường cách ly côn trùng bên ngoài tốt hơn là các nhà kính ở trong nước. Đặc biệt là trong đó các cái mái lợp bằng ni lông họ có thể bảo hành hơn 4 năm. Nhưng chúng ta những cái ni lông trong nước thì chúng ta chỉ xài được 1 năm là nó hư rồi. Liệu có một cái bài học nào của các nước đi trước Lâm Đồng trong cái việc là sản xuất hoa mà chúng ta có thể học tập theo không thưa ông? Tôi có đi thăm một cái thành phố ở Nhật Bản. Họ đã có một cái mô hình vừa trồng hoa và kết hợp với công nghệ ẩm thực hoa. Đó là một cái vườn hoa hồng tại Tokyo. Thì với cái diện tích hơn 1 hectare họ có trồng hoa hồng và trong đó họ mở cửa cho khách du lịch họ có thể là tham quan cái sản phẩm hoa hồng. Đồng thời bên cạnh đó họ tạo ra những cái sản phẩm về ẩm thực hoa hồng, tinh dầu hoa hồng, rồi các món bánh làm bằng từ tinh dầu hoa hồng, rồi các cái nghệ thuật làm bánh và cắm hoa hồng. Và tôi thấy rằng là từ cái mô hình đó thì Lâm Đồng chúng ta cũng có rất nhiều cái đơn vị họ học tập không những ở Nhật Bản, Đài Loan, châu Âu để họ tạo ra những cái mô hình mà vừa kết hợp du lịch hoa và trồng hoa. Hiện tại thì Nhật Bản cũng là rất quan tâm đến cái ngành nông nghiệp của tỉnh Lâm Đồng. Vậy thì trong ngành hoa chúng ta có nhận được những cái hỗ trợ nào từ phía Nhật không ạ? Nhật Bản là một cái nước tiêu thụ hoa rất lớn ở khu vực Đông Nam Á. Trước đây họ đã nhập khẩu từ Malaysia, từ Trung Quốc. Nhưng mà hiện nay cái thuận lợi nhất đối với họ là cái thị trường Đà Lạt là một cái nơi mà có thể sản xuất hoa quanh năm. Đặc biệt cái giá thành chúng ta vẫn đang còn phù hợp với cái nhu cầu nhập khẩu của họ. Thì họ đã có xúc tiến rất nhiều cái dự án, đặc biệt trong đó là dự án của JICA. Họ đã có những cái đề án xây dựng các cái trung tâm thu gom hoa và cái chợ sĩ bán hoa tại Đà Lạt. Đồng thời họ có những cái đề án về tài chính là hỗ trợ cho các cái nhà sản xuất hoa nâng cao cái quy trình sản xuất cũng như là cơ sở hạ tầng để làm thế nào cái sản phẩm hoa của Đà Lạt có thể là xuất khẩu trực tiếp qua thị trường Nhật. One important event to promote the flower industry in Đà Lạt City is the upcoming 6th Đà Lạt Flower Festival that will take place from December 29th until January the 2nd. Qua các cái lần tổ chức như thế thì đến nay là cái lượng du khách đến Đà Lạt là tăng gấp gần 5 lần so với khi tổ chức lần đầu. Lúc đó chúng tôi khẳng định là khách Đà Lạt khoảng 1 triệu du khách đến một năm. Đến lần này tỉnh Lâm Đồng đón được là hơn 5 triệu khách du lịch. The festival expects to attract an ambitious 500,000 visitors during the occasion. Việc quảng bá hoa còn có thể gắn với du lịch. Vậy ông có thể chia sẻ thêm những cái hoạt động, ví dụ như là festival hoa sắp tới của thành phố để giúp cho phát triển quảng bá cái ngành hoa của Đà Lạt ạ? Đối với Đà Lạt thì có rất nhiều cái hướng đi, đặc biệt trong đó là các cái tour về hoa. Thì hiện nay tỉnh Lâm Đồng cũng như là Sở Văn hóa và Du lịch Thể thao cũng đã có những cái đề án xây dựng các cái tour thăm các cái làng hoa và các cái tour có thể trải nghiệm cái cảm giác trồng hoa và thu hoạch hoa cho khách du lịch. Thì đặc biệt trong đó có những cái mô hình mà có thể là trình diễn tham quan từ cái khâu sản xuất giống hoa
cho tới khâu trồng hoa, thu hoạch hoa, xử lý bảo quản hoa và kết hợp hoa với các cái tác phẩm nghệ thuật khác. Rất cảm ơn ông đã tham gia chương trình. Easier access to capital, more government support for royalty, education, and clearer government tax policies on import of high-tech facilities are considered the key solutions for the development of the flower industry in Đà Lạt City. And that also wraps up this edition of East Line. Thank you very much for being with us. Feel free to log on to vtv4.vn or youtube.com/vtv4go to rewatch our program. And goodbye for now from Hanoi.